Je vous prie de vous asseoir de façon stable et détendue, revenir à notre respiration, et une fois la respiration devient calme et apaisante, essayez de ramener votre esprit vers votre corps. Đức Phật dạy chúng ta trong khi ăn phải duy trì sự chánh niệm tỉnh giác một cách trọn vẹn. Ăn như thế nào để chúng ta có thể nuôi dưỡng cả thân và tâm của mình, của những người bạn đồng tu, môi trường và vũ trụ. Bouddha nous a enseigné pour notre alimentation d'avoir la pleine conscience, d'avoir la présence de l'esprit, de telle manière à ce que nous pouvons en tirer bénéfice pour nous nourrir, mais aussi pour faire bénéficier tout l'univers. Xin mời đại chúng hãy bưng phần thức ăn của mình lên ngang tầm nhìn một cách trân quý với sự tỉnh giác trọn vẹn để chúng ta thực hiện 5 phép quán. Je vous demande de prendre votre aliment vers le front et de prier les 5 principes pour diviniser l'aliment. Thức ăn này là tặng phẩm của đất trời, của muôn loài và nhiều công phu lao tác khó khổ. Premier principe, cet aliment est le don de la nature, de tous les êtres vivants, y compris les micro-organismes, et obtenu avec beaucoup de labeur par les personnes qui l'ont élaboré. Xin nguyện ăn trong chánh niệm và với lòng biết ơn để xứng đáng thọ nhận thức ăn này. Deuxième principe, pour mériter de recevoir cet aliment, je m'engage à le consommer avec conscience et reconnaissance. Khi ăn, xin nhớ nhận diện và chuyển hóa những tâm hành xấu, tham, sân, si và tập ăn uống cho có điều độ. Troisième principe, en mangeant, je suis conscient et je m'engage à éviter les 3 poisons, le désir, attachement, la colère et l'ignorance. Je tiens aussi à avoir une consommation modérée et équilibrée. Chị xin họ nhận những thức ăn có tác dụng nuôi dưỡng và trị liệu
thân, tâm, làm giảm thiểu sự khổ đau của muôn loài, bảo vệ đất mẹ và chuyển ngược quá trình ô nhiễm địa cầu. Quatrième principe, je m'engage à accepter que les nourritures servant à me nourrir et à guérir le corps et l'esprit, qu'ils puissent réduire les souffrances causées à tous les êtres vivants, de protéger la terre-mère nourricière et à ralentir le processus de la pollution de notre planète. Vì muốn xây dựng gia đình hạnh phúc, xã hội phồn vinh, tăng đoàn vững mạnh và chí nguyện độ đời, nên chúng con xin thọ nhận thức ăn này. Cinquième principe, je m'engage à recevoir cet aliment pour contribuer à bâtir une famille heureuse, une société prospère, un sangha solide et un engagement d'altruisme. Rồi bây giờ chúng ta ăn 3 cái miếng nhỏ trước. Nous allons prendre 3 petites bouchées. Miếng thứ nhất, chúng con xin nguyện không làm các điều ác. La première bouchée est dédiée à formuler le vœu de ne pas faire des actes cruels. Miếng thứ hai, chúng con xin nguyện làm hết tất cả các việc lành. La deuxième bouchée nous engage à faire à réaliser que des actes bienfaisants. Miếng thứ ba, chúng con xin nguyện độ hết tất cả chúng sanh. La troisième bouchée nous aide à formuler le vœu d'aider tout notre entourage et tous les êtres. Rồi bây giờ chúng ta chắp tay hồi hướng. Nguyện đem công đức này hướng ra về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Rồi đại chúng nhớ là ngậm từng ngụm nhỏ, chúng ta nhai thật chậm, thật kỹ và có mặt trọn vẹn cho cái thức ăn của chúng ta với những cái năng lượng tích cực và tốt đẹp. Chúc đại chúng một buổi trưa được nuôi dưỡng nhiều tốt đẹp. Donc, Thầy nous souhaite de nous nourrir, de garder les principes que nous venons d'énumérer et de manger en pleine conscience comme nous avons appris ces derniers jours. Est-ce qu'il y a des questions? Parce que, oui. Que peut-on manger si oui? Có nhiều người hỏi là có thể ăn cái gì được và có thể đi qua bên kia ăn không ạ? Tại vì không có chuẩn bị mang thức ăn ở đây để ăn chung với chúng ta. Thì hôm trước là mình đã nói rồi, tức là nếu quý vị có những cái bệnh nặng hay là muốn giảm thiểu cái calorie của mình thì mình duy trì tối thiểu là một chu kỳ tránh 3 cái chất căn bản, chất bột, chất đạm và chất béo. Ngay cả cái chất đường và cái chất xơ mình cũng phải hạn chế và phải nhai thật chậm và thật kỹ. Thành ra tùy theo quý vị là chọn lựa thử xem là mình quyết định là muốn chọn lựa cái thực tập nào thì mình sẽ lắng nghe cơ thể của mình và chọn lựa cái loại thức ăn và cái số lượng tương ứng. En fait, c'est personnel, c'est selon notre déséquilibre. Nous devons normalement finir le cycle de 7 jours en évitant le maximum les 3 aliments dont nous avons étudié, c'est-à-dire les protéines, les lipides et les féculents. Et aussi peut-être réduire le sucre
et la cellulose, quoi, tout ce qui peut blesser le tube digestif, puisque nous venons de faire la purification. Donc à partir de ce principe, et aussi diminuer les quantités, bien sûr. Et à partir de ce principe, comme c'est personnel, chaque cas est différent, vous pouvez choisir votre alimentation des aliments. Il y a d'autres questions? J'ai une question. Est-ce que toi, on n'a jamais parlé de la pression? Est-ce qu'on aurait voir ça avec la session? Thưa thầy, sư có hỏi là thì trong khóa học, khóa tu học vừa rồi thì mình có nói về cách ăn uống, là mình thực tập một cái chu kỳ là 7 ngày, mình ăn thức ăn sống, mình xay ra, nhưng mà sau này thầy sư muốn hiểu là sẽ ăn đồ ăn chín và sẽ có cách thức, thầy có chỉ sơ cách thức nấu ăn không ạ? Cái đó thì mình không có đủ thời gian trong cái khóa tu này. Nous n'avons pas assez de temps pour faire cette ici. Juste une question. Les fruits, c'est quand même du glucose. Oui. Donc c'est pas trop de sucre, mais bon, c'est du sucre quand même. Thầy có thêm một câu hỏi là nếu mà đi qua bên kia ăn trái cây thì cũng là có rất là nhiều chất đường ở trong đó, thì coi như vậy là nên tránh hay là có thể bắt đầu hay như thế nào? Thì thầy đã giải thích rồi, tức là mình phải chọn lựa, tức là mình phải biết là bao nhiêu cho đủ cho mình, để mình phải tập làm chủ mà, tức là mình phải tập làm chủ, tức là mình qua bên đó thì mình cũng phải chọn lựa làm sao vừa phải và nhai cho kỹ, tức là mỗi tùy theo cái cơ địa của mỗi người, cái cân nặng của mỗi người và cái tình trạng bệnh lý của mỗi người. Donc en fait ça dépend de chaque personne. Si nous allons là-bas pour consommer les fruits, mais nous allons choisir les fruits ou nous allons diminuer les quantités, c'est selon vraiment ce qu'on ressent. Et en fait, il a parlé de la conscience, c'est-à-dire que nous allons écouter notre corps et notre conscience va nous aider à choisir les fruits et surtout limiter les quantités, puisque justement il y a du glucose et des celluloses dedans. Et surtout, pour bénéficier toutes les substances qui se dégagent de ces fruits, encore une fois, il a répété et insisté la mastication. Cela va nous aider aussi à diminuer les quantités